15.658 ca Covid-19 tại 61 tỉnh thành, Hà Nội vẫn đứng đầu ca mắc mới. Ngày 22 tháng 1, Bộ Y tế cho biết tại 61 tỉnh thành ghi nhận 15.658 ca mắc mới Covid-19, trong đó 10.986 F0 cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước số mắc mới, với gần 3.000 ca bệnh. Tính từ 16 giờ ngày 21 tháng 1 đến 16 giờ ngày 22 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 15.707 ca nhiễm mới, trong đó 49 ca nhập cảnh và 15.658 ca ghi nhận trong nước, giảm 243 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 10.986 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 2.945 ca mắc mới, tiếp đó là Đà Nẵng 973, Hải Phòng 745, Hưng Yên 693, Bến Tre 555, Bình Phước 498, Quảng Ngãi 461, Thanh Hóa 443, Bắc Ninh 386, Bình Định 347, Quảng Ninh 338, Đắk Lắk 332, Hải Dương 324, Quảng Nam 319, Vĩnh Phúc 315, Khánh Hòa 305, Thái Nguyên 298, Bắc Giang 286, Thừa Thiên Huế 279, Hòa Bình 265, Nam Định 256, Lâm Đồng 242, Cà Mau 231, Nghệ An 223, Vĩnh Long 220, Thành phố Hồ Chí Minh 214, Thái Bình 183, Đắk Nông 177, Phú Thọ 177, Tây Ninh 174, Trà Vinh 165, Ninh Bình 158, Quảng Trị 144, Lạng Sơn 138, Hà Nam 120, Kiên Giang 115, Lào Cai 112, Yên Bái 109, Bạc Liêu 108, Bình Thuận 103, Bà Rịa Vũng Tàu 99, Sơn La 98, Gia Lai 90, Hà Giang 88, Quảng Bình 72, Đồng Tháp 70, Hậu Giang 69, Tuyên Quang 66, Điện Biên 64, Đồng Nai 56, Bình Dương 52, Long An 50, An Giang 44, Cần Thơ 42, Sóc Trăng 40, Cao Bằng 40, Tiền Giang 38, Ninh Thuận 36, Lai Châu 31, Phú Yên 22, Bắc Cạn 15. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.123 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 135 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron tại Hà Nội 14, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 68, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 8, Khánh Hòa 11, Long An 1, Quảng Ninh 2. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.126.444 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 21.545 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.119.854 ca, trong đó có 1.797.875 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 512.636, Bình Dương 292.452, Hà Nội 105.660, Đồng Nai 99.637, Tây Ninh 86.964. Về tình hình điều trị, trong ngày có 3.512 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.800.692 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.680 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.250 ca, thở oxy dòng cao HFNC 673 ca, thở máy không xâm lấn 132 ca, thở máy xâm lấn 604 ca, ECMO 21 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 21 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 1 ghi nhận 153 ca tử vong. Trong đó tại Hà Nội 16, Vĩnh Long 12, Tiền Giang 11, Đồng Nai 10, Thành phố Hồ Chí Minh 10, Đồng Tháp 9, Huế 8, Sóc Trăng 8, Cần Thơ 7, Trà Vinh 6, Kiên Giang 6, An Giang 5, Hậu Giang 5, Tây Ninh 4, Bạc Liêu 4, Cà Mau 4, Khánh Hòa 4, Bình Phước 3, Bến Tre 3, Bắc Ninh 2, Nam Định 2, Lâm Đồng 2, Bình Thuận 2, Quảng Nam 2, Bình Định 2, Bắc Cạn 1, Phú Thọ 1, Ninh Thuận
1 Thanh Hóa, 1 Đà Nẵng, 1 Bình Dương, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 159 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.596 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 phần 224 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 21 tháng 1 có 1.267.425 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 174.965.411 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.843.924 liều, tiêm mũi 2 là 73.764.594 liều, tiêm mũi 3 là 22.356.893 liều.